Ấn Độ cuối năm 2018, khung cảnh tấp nập của thành phố du lịch Jaipur bỗng chốc bị xé toạc bởi tiếng còi xe gấp gáp. Bên trong, một người đàn ông Canada nằm co quắp trên băng ca, nét mặt nhăn nhó vì cơn đau dữ dội. Bên cạnh, người vợ mới cưới siết chặt tay anh, ánh mắt lo lắng. Đó là Gerald Cotten, vị vua crypto của Canada. Chẩn đoán của bác sĩ, biến chứng nghiêm trọng của bệnh Crohn. Chỉ 24 giờ sau, giấy chứng tử được ký. Khi thi thể được đưa trở lại Canada, một tin chấn động lan đi như cháy rừng. Gần 200 triệu đô tiền điện tử của hơn 100.000 người đã biến mất, và người duy nhất biết mật khẩu để mở kho báu kỹ thuật số đó đã chết. Tên anh là Gerald Cotten. Và đây là câu chuyện bí ẩn về cái chết của vị vua crypto Canada. Một câu chuyện mà càng đào sâu, bạn sẽ càng thấy mình lạc vào mê cung không lối thoát. Để hiểu vì sao Cotten trở thành người giữ chìa khóa của một kho báu số, chúng ta phải quay ngược thời gian. Gerald sinh năm 1988 tại Ontario, Canada. Ngay từ nhỏ, cậu bé đã khác biệt. Khi bạn bè còn mải chơi ngoài sân, Gerald không hòa mình vào đám đông ở trường. Thay vào đó, Gerald lại say sưa trước màn hình máy tính cũ của gia đình, mày mò từng dòng lệnh. Mới tuổi thiếu niên, anh lăn lộn trên những diễn đàn trực tuyến như Talk Gold, một nơi tập hợp đủ loại nhân vật, nhà đầu tư, dân khởi nghiệp, kẻ lừa đảo. Tất cả cùng bàn về những xu hướng kỹ thuật số mới nổi. Ở đó, Gerald học cách kiếm tiền từ những kẽ hở của Internet. Và cũng ở đó, với nickname Scepter, Gerald đã gặp Michael Patrin, người cộng sự duyên nợ sau này. Cùng với Patrin, cả hai nhanh chóng bắt tay, khởi nghiệp hàng loạt dự án siêu lợi nhuận, thậm chí chấp nhận cả những dạng tiền điện tử sơ khai khi Bitcoin còn chưa tồn tại. Nhưng tất cả chỉ dừng ở thử nghiệm. Thành công thì vẫn chưa mỉm cười với Gerald. Không bỏ cuộc, anh bước vào Schulich School of Business, ngôi trường kinh doanh top 1 Canada. Năm 2010, Gerald ra trường với tấm bằng cử nhân quản trị kinh doanh. Trong tay kiến thức, trong đầu tham vọng làm giàu khổng lồ. Nhưng để biến tham vọng thành hiện thực, Gerald cần một cơ hội. Và rồi, cơ hội ấy đã đến. Look, we're talking about Bitcoin. Năm 2013, cơn sốt Bitcoin bùng nổ. Giá trị của nó nhảy vọt từng tuần, kéo theo cả thế giới vào cuộc đua, tạo ra rất nhiều tỷ phú Bitcoin. Đây là cơ hội cả đời người, có một. Gerald chớp lấy cơ hội cùng Patrin lập ra Quadriga CX, một sàn giao dịch crypto cho người Canada. Trước Quadriga, muốn mua Bitcoin, người ta phải làm thủ tục rườm rà. Nhưng Quadriga thì khác. Đăng ký nhanh, giao dịch dễ. Nó dễ đến mức một đứa trẻ cũng có thể làm được. Gerald trở thành gương mặt quen thuộc trên truyền hình, ở các hội thảo công nghệ, nói về tương lai của tài chính. And we basically are now the largest exchange in Canada for buying and selling Bitcoin. Congratulations. Cái tên Quadriga CX được nhắc khắp nơi. Chỉ sau vài năm, nó trở thành sàn giao dịch lớn nhất Canada, xử lý hơn 1,5 tỷ đô giao dịch. Báo chí gọi Gerald là người hùng tiên phong. Anh mới ngoài 20 nhưng đã là triệu phú, sống trong những ngôi nhà sang trọng, lái xe thể thao, đi du lịch khắp nơi. Trong cơn xoáy của tiền và tham vọng, có một người lặng lẽ bước vào đời Gerald. Để sau này, cái tên ấy sẽ khiến mọi nghi ngờ bùng lên. Đó là một ngày nắng ấm năm 2014. Gerald đang lướt Tinder. Khi hình ảnh Jennifer Robertson hiện lên, anh khựng lại một giây rồi khẽ mỉm cười. Không do dự, ngón tay trượt sang phải. Cả hai nhanh chóng gắn bó, xuất hiện cùng nhau ở những bữa tiệc và chuyến nghỉ dưỡng xa xỉ. Jennifer vốn làm bất động sản, và chẳng bao lâu sau khi quen nhau, cô bắt đầu quản lý cả danh mục nhà đất mà hai người sở hữu. Tưởng chừng đây sẽ là câu chuyện trai tài gái sắc thường thấy, nhưng đằng sau những nụ cười và tấm ảnh lung linh, có lẽ không ai ngờ rằng Jennifer rồi sẽ trở thành cái tên gắn liền với những bí ẩn lớn nhất trong đời Gerald. Chưa đến 30, Gerald dường như có tất cả: tiền bạc, danh tiếng, tình yêu. Nhưng rồi, một biến cố bất ngờ đã xóa sổ chiếc vương miện ấy và kéo tất cả vào một cơn ác mộng chưa từng có. Năm 2018, các chính phủ lớn siết chặt quản lý, đóng băng hàng loạt dự án. Thị trường crypto hoảng loạn. Bitcoin từ gần 20.000 đô rơi thẳng xuống chỉ còn vài nghìn. Người ta gọi đó là mùa đông crypto, một mùa đông nuốt chửng hàng tỷ đô chỉ trong vài tháng. Trong cơn bão ấy, Quadriga CX bắt đầu trục trặc. Giao dịch bị trì hoãn.
Hàng nghìn khách hàng gửi email, gọi điện, viết bài trên mạng xã hội. Trên Reddit, Facebook, cơn phẫn nộ bùng lên. Quadriga lừa đảo, tiền của tôi đâu? Giữa tâm bão, Gerald trấn an khách hàng, nói rằng những trục trặc rút tiền chỉ là tạm thời. Anh khẳng định vấn đề đến từ các ngân hàng Canada, vốn không mặn mà hỗ trợ doanh nghiệp liên quan đến tiền điện tử. Quadriga buộc phải đi đường vòng, nhờ các bên trung gian xử lý thanh toán. Tháng 2 năm 2018, một người dùng Reddit tên PsychoFix đăng đàn. Người này nghi ngờ Quadriga CX không có trụ sở thật. User này quyết định tận mắt kiểm chứng địa chỉ văn phòng Quadriga CX công bố 223-2055 Commercial Drive, Vancouver. Kết quả, không hề có văn phòng nào tồn tại ở đó. Ngay cả Google Maps cũng cho thấy chưa từng có dấu vết Quadriga đặt chân. Sàn giao dịch số 1 Canada nhưng lại không có nổi một trụ sở thực sự sao? Trong khi nghi vấn ngày một dày lên, Gerald lại tung ra một tin hoàn toàn khác. Anh kết hôn với Jennifer Robertson. Và rồi, cuối năm 2018, đôi vợ chồng mới cưới bay sang Ấn Độ với danh nghĩa hưởng tuần trăng mật, kết hợp làm từ thiện. Gerald bày tỏ mong muốn tài trợ cho một trại trẻ mồ côi và cả hai dự định tham dự lễ khai trương. Jaipur chào đón họ bằng cung điện cổ kính, những khu chợ đêm rực rỡ. Nhưng chỉ vài ngày sau, kỳ nghỉ trăng mật biến thành cơn ác mộng. Vài ngày sau, Gerald bắt đầu lên cơn đau bụng dữ dội. Ban đầu các bác sĩ cho rằng đó chỉ là tiêu chảy thường gặp ở khách du lịch. Nhưng tình trạng nhanh chóng trở nặng. Anh lên cơn tim 3 lần, mỗi lần mạnh hơn lần trước. Sức khỏe suy giảm với tốc độ đáng sợ. Các bác sĩ làm tất cả những gì có thể. Nhưng chỉ 24 giờ sau, anh qua đời. Mọi thứ diễn ra quá nhanh. Khi Quadriga CX thông báo Gerald là người duy nhất giữ mật khẩu ví lạnh chứa hơn 215 triệu đô, câu hỏi bắt đầu bùng lên. Đây là một bi kịch ngẫu nhiên hay là một kịch bản đã được sắp đặt từ trước? Cái chết của Gerald đẩy Quadriga CX vào hỗn loạn. Hơn 100.000 khách hàng không thể truy cập số tiền của mình. Truyền thông sôi sục. Tiền ở đâu? Các chuyên gia blockchain bắt đầu điều tra và phát hiện ra các ví lạnh chứa tiền của Quadriga CX đã trống rỗng từ nhiều tháng trước khi Gerald Cotten qua đời. Hàng chục nghìn Bitcoin, Ethereum đã được rút đi. Tuy nhiên, nhờ khả năng truy vết của blockchain, các điều tra viên đã có thể theo dõi và chứng minh rằng Gerald Cotten chính là người đã chuyển số tiền này. Cuộc điều tra tài chính hé lộ một sự thật đáng sợ. Quadriga CX vận hành như một mô hình Ponzi. Gerald tạo tài khoản ảo, nạp tiền ma để giao dịch với khách hàng thật. Anh dùng tiền thật của nhà đầu tư để đánh cược vào biến động crypto và thua hàng chục triệu đô. Gerald còn dùng tiền của nhà đầu tư để tiêu dùng cá nhân, mua chuyên cơ, bất động sản riêng. Còn về người đồng sáng lập Quadriga CX, Michael Patrin, càng đào sâu quá khứ của hắn, càng gây sốc. Hắn từng ngồi tù vì tội lừa đảo tài chính. Từ Canada tới Ấn Độ, dấu vết của Gerald bị soi kỹ. Hồ sơ bệnh viện có chi tiết không khớp. Giấy chứng từ viết vội, sai cả họ của Gerald và không có giám định độc lập. Chỉ 2 tuần trước khi Gerald qua đời, anh lập di chúc chỉ định Jennifer Robertson, vợ anh, trở thành người thừa kế toàn bộ tài sản. Bản di chúc dài 11 trang, chi tiết đến mức hiếm thấy, từ tài khoản ngân hàng, ví điện tử Quadriga, danh mục đầu tư crypto, bất động sản, xe cộ, tác phẩm nghệ thuật, tới hợp đồng hợp tác kinh doanh. Điều đáng chú ý, Gerald lập một quỹ tín thác trị giá 100.000 đô chỉ để chăm sóc 2 chú chó cưng, trong khi không dành khoản tiền nào cho các hoạt động từ thiện mà anh quảng bá ở Ấn Độ. Sự mâu thuẫn này càng khiến dư luận đặt câu hỏi về động cơ thực sự. Mỗi trang đều được chứng thực, ký và công chứng, tạo ấn tượng rằng Gerald đã chuẩn bị mọi thứ cực kỳ chi tiết, như thể biết trước những gì sẽ xảy ra. Trước những dấu hiệu mờ ám, nhóm luật sư đại diện cho các nạn nhân yêu cầu khai quật thi thể để xác minh danh tính và nguyên nhân tử vong, nhưng yêu cầu bị bác bỏ. 2019, Jennifer lên tiếng phủ nhận mọi cáo buộc. Cô nói rằng mình cũng là nạn nhân và đã giao lại khoảng 12 triệu đô Canada để trả cho các chủ nợ. Tuy nhiên, con số vẫn quá nhỏ so tổng thiệt hại. Với 215 triệu đô của hơn 100.000 người, cơ quan chức năng chỉ thu hồi và đền bù được 46 triệu đô. Số tiền khổng lồ còn lại vẫn là ẩn số. Liệu Gerald có thực sự chết ở Ấn Độ? Nếu còn sống, anh đang ở đâu ngay lúc này? Và câu hỏi lớn nhất đặt ra, anh là nạn nhân của bất hạnh
hay là kẻ đạo diễn một trong những cú lừa tàn bạo nhất lịch sử crypto? Có lẽ câu trả lời đã được chôn vùi dưới nắm mộ kia cùng với hàng trăm triệu đô mãi mãi không được tìm thấy. Câu chuyện Gerald Cotten không chỉ là bí ẩn 200 triệu đô bị chôn vùi, nó còn là lời nhắc lạnh lùng. Niềm tin khi đặt sai chỗ có thể là cú cược đắt giá nhất đời bạn. Nếu thấy video này cuốn hút, đừng quên like và subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện giật gân về những kẻ ngoại lệ của hệ thống.